Thưởng ngay 10 triệu cho bác nào chứng minh được là máy CNC có thể làm được chi tiết tranh hoa cúc này. Trên bức tranh hoa cúc này có rất nhiều tầng lớp đan xen với nhau. Các bạn đang nhìn thấy một tầng lớp, 2 tầng lớp, 3 tầng lớp và 4 tầng lớp đè lên nhau. Mũi CNC nó chỉ chạy được một trục là trục thẳng và sau đó là nghiêng cái bàn đỡ để chạy vào trục ngang. Nhưng nếu như chúng tôi làm bằng tay thì chúng tôi còn phải quay cái đục rồi sau đó là nghiêng cả người để móc cái chân. Chính vì như thế cho nên là máy CNC sẽ có những cái nhược điểm và nó sẽ không thể thực hiện được. Nếu như bác nào chứng minh được sẽ làm được bức tranh này, tôi xin phép được dành tặng 10 triệu các bạn nhé.